Mạng y tế, vì sức khỏe cộng đồng. Chào bạn, bạn đang nghe audio chuyên mục dinh dưỡng trên website mạng y tế.vn. Cam thảo có nên sử dụng hàng ngày? Cam thảo, ngoài là một vị thuốc tốt thì còn là thức uống quen thuộc với nhiều người. Nhưng dùng cam thảo hàng ngày như vậy, liệu có tốt và có phải ai cũng dùng được không? Cam thảo thơm và ngọt là một vị thuốc rất thông dụng trong Đông y và Tây y. Cam thảo có vị ngọt, tính bình, có tác dụng bổ tỳ vị, nhuận phế, thanh nhiệt, giải độc, điều hòa các vị thuốc. Vì thế, nước uống có cam thảo đã trở thành thức uống quen thuộc trong nhiều gia đình. Nhưng dùng cam thảo hàng ngày, như vậy, có tốt và có phải ai cũng dùng được vị thuốc này không? Có nên sử dụng liên tục? Vì có tác dụng giải độc, nên rất nhiều người đã sử dụng cam thảo hàng ngày, mà không biết rằng, trong cam thảo có chứa 6 đến 14%, cá biệt có loại chứa đến 23% glycyrrhizin, là chất có vị ngọt gấp 50 lần đường saccharose khi qua đường miệng có độc tố yếu. Các nghiên cứu cho thấy, liều lượng glycyrrhizin gây chết ở chuột là 5 gram trên kg thể trọng. Cho chuột sử dụng với liều nhỏ hơn 60mg trên 1 kg thể trọng trên ngày, thì không phát hiện thấy tác hại xấu. Chuột hấp thu nhiều chất này, 1 gram trên 1 kg trong một ngày, có hiện tượng tăng huyết áp, khát, tăng khả năng giữ nước, giữ muối, đôi khi có tổn thương ở thận và hệ tim mạch. Ở người uống quá nhiều nước cam thảo đặc nhiều hơn 100 gram nước chiết gây tăng huyết áp, giảm kali trong máu. 1 đến 2% người bệnh bị tăng huyết áp động mạch. Có sử dụng nhiều sản phẩm chứa cam thảo như nước, kẹo. Nếu dùng nhiều hơn 5 gram glycyrrhizin một lúc gây chứng rối loạn cơ và rối loạn nhịp tim. Người bị bệnh gan khi sử dụng cam thảo thì các triệu chứng trên rõ nét hơn. Không nên uống nước cam thảo hàng ngày thay nước lọc. Không nên kết hợp cam thảo với nhân trần. Nhân trần, cam thảo là hai vị thuốc phổ biến trong ẩm thực dưỡng sinh của nhiều người, không chỉ với người bệnh mà còn cả với người khỏe mạnh. Thay vì uống trà, nhiều người chọn uống nhân trần pha cam thảo để vừa giải khát vừa tranh thủ được công dụng làm mát gan, giải độc, chống suy nhược, mệt mỏi, vân vân. Đã từng xảy ra nhiều vụ tai biến đông dược do uống nước nhân trần pha cam thảo thay trà không đúng cách. Theo Đông y, nhân trần có vị đắng, cay, tính hàn, lợi mật, nhuận gan, chủ trị chứng hoàng đản viêm gan, vàng da, viêm túi mật, giải cảm nhiệt, đau đầu, chảy nước mũi, đau họng, bụng đầy chướng, tiểu tiện bí, vân vân, và nhất là các chứng bệnh của phụ nữ sau sinh. Còn cam thảo bổ khí, thanh nhiệt, giải độc, chủ trị các chứng tỳ vị hư nhược, ho suyễn, hầu họng sưng đau, giải độc thuốc và thức ăn, chống suy nhược, vân vân. Trong các phương thuốc cổ truyền, cam thảo thường giữ vai trò là tá, nghĩa là có tác dụng dẫn thuốc vào kinh. Mặc dù cả hai vị thuốc đều có những công dụng tốt, nhưng nếu phối hợp lại với nhau, thì thành không tốt, bởi cam thảo có tính chất giữ nước trong khi nhân trần lại giúp đào thải. Chính vì vậy, thói quen uống nhân trần cho thêm cam thảo, chẳng những không có lợi mà còn tiềm ẩn nguy hại bởi tương tác thuốc, nhất là bệnh tăng huyết áp. Không nên kết hợp nhân trần và cam thảo, phải rất thận trọng khi dùng. Theo nguyên tắc điều trị, khi mật không tiết ra, mật viêm, tắc mật, vân vân thì mới cần lợi mật, và khi gan có vấn đề thì mới phải nhuận gan. Nếu không có bệnh mà lại uống hàng ngày, nghĩa là bắt gan và mật, không có nhu cầu tiết cũng phải tiết, dẫn tới phải làm việc nhiều hơn nên dễ tổn thương, mất cân bằng và sinh bệnh. Đối với phụ nữ mang thai, nếu không có bệnh lý về gan, không được bác sĩ chỉ định, thì tuyệt đối không dùng nhân trần, cam thảo, bởi uống nhiều sẽ làm xuất tiết các tuyến trong cơ thể, dẫn đến người mẹ bị mất sữa hoàn toàn, hoặc chỉ có rất ít. Ngoài ra, do nhân trần lợi tiểu, nên dẫn đến thải nhiều. Nếu lượng nước và các chất dinh dưỡng bị đào thải thường xuyên, sẽ không còn các chất dinh dưỡng để nuôi thai, khiến thai bị suy dinh dưỡng, thậm chí chết lưu, dễ bị đẻ non hoặc sinh con dị tật, thiếu cân, vân vân. Một số nghiên cứu hiện đại cũng đã kết luận, dùng cam thảo hàng ngày, 8 gram trên ngày, trong thời gian dài, có thể làm giảm lượng testosterone, gây bất lực cho nam giới. đồng thời làm giảm miễn dịch, gây phù toàn thân, tăng huyết áp và viêm loét dạ dày.
Ngoài ra, các trường hợp viêm thận có các biểu hiện phù mí mắt, tiểu ít, vân vân, các trường hợp viêm gan, xơ gan, vân vân đã có biểu hiện phù nề cũng không nên dùng cam thảo. Người bị tăng huyết áp hoặc huyết áp không ổn định càng không nên dùng. Những trường hợp táo bón mãn tính do đại tràng thực nhiệt, nhất là ở những người yếu mệt lâu ngày hoặc người cao tuổi, vân vân, nếu dùng cam thảo sẽ là nguy cơ làm tăng khả năng táo bón. Các trường hợp viêm phế quản mãn tính, ho nhiều kèm theo khó thở cũng không nên dùng cam thảo. Với những người bình thường, mỗi ngày không nên dùng nhiều hơn 2 gói trà thanh nhiệt có cam thảo. Không nên sử dụng nước có chứa cam thảo như nhân trần, bát bảo, vân vân, thay nước lọc. Thảo chi. Nội dung bài viết đến đây là kết thúc. Nếu bạn có thắc mắc, câu hỏi gì xin hãy chia sẻ bình luận bên dưới bài viết này. Mời bạn hãy đăng ký kênh Mạng Y tế, chia sẻ bài viết này tới bạn bè và theo dõi thêm những audio tiếp theo. Hy vọng bài viết này sẽ đem lại cho bạn nhiều điều bổ ích. Chúc bạn luôn mạnh khỏe.